Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tôi nhận được tin nhắn từ bạn trai. Chỉ là 2 từ đơn giản, nhưng khiến lưng tôi đổ mồ hôi lạnh. Lúc này hình như có âm thanh lạ phát ra từ dưới lầu. Trái tim tôi đập mạnh. Tôi sống trong một ngôi biệt thự ngoại ông. Đây là món quà sinh nhật 25 tuổi của bố mẹ tôi tặng. Khu biệt thự được quản lý bảo vệ bởi nhân viên bảo vệ. Và xung quanh đều có camera giám sát. Mặc dù nằm ở khu vực ngoại ông khá xa, nhưng an ninh ở đây rất tốt. Nhưng tôi vẫn không dám ở một mình. Lập tức đứng dậy xuống lầu chuẩn bị khóa cửa. Khi tôi nhìn thấy cửa lớn, đôi mắt tôi co lại đột ngột. Cửa lớn mở một khe hở rất nhỏ. Gió lạnh từ hành lang thổi vào. Cả người tôi lạnh buốt. Nhưng tôi rõ ràng nhớ mình đã đóng cửa khi về nhà. Tôi chạy nhanh đến và đóng cửa lại. Tiếng ting. Lại có tin nhắn từ bạn trai trong điện thoại. Có người trong biệt thự. Chỉ vài chữ ngắn gọn, khiến hơi thở của tôi trở nên gấp gáp. Tôi hoảng hốt chạy vào nhà vệ sinh ở tầng 1. Vòi nước trong phòng tắm vẫn đang nhỏ giọt từng giọt một, khiến tôi cảm thấy bất an. Tôi là người hơi sợ xã hội, không kết bạn với bảo vệ, cũng không kết bạn với hàng xóm. Tôi đã nghĩ đến việc gọi cảnh sát, nhưng chỉ vì 2 tin nhắn mơ hồ này từ bạn trai và một khe cửa mở, có vẻ không thực tế. Tôi vốn dĩ hơi lơ đãng, thỉnh thoảng quên đóng cửa, có khi là chuyện bình thường. Một lúc, tôi cũng không thể chắc chắn liệu tôi có quên đóng cửa không. Bạn trai tôi là Chí Tắc, một ca sĩ hát tại quán bar, thường thích đùa nghịch, theo đuổi sự kích thích. 2 tin nhắn này có thể chỉ là trò đùa vô vị của Chí Tắc. Tôi hơi yên tâm một chút. Bỗng nhiên phòng tắm chìm vào bóng tối. Ngay lập tức lại sáng lên. Đó là tiếng công tắc điện tổng. Bị ai đó bật. Chắc chắn có người đã vào biệt thự. Hơi thở tôi gấp gáp. Mồ hôi lạnh tuôn ra. Cửa phòng tắm là kính mờ. Chỉ có thể mơ hồ nhìn thấy tình hình bên ngoài. Lúc này tôi ngồi trên bồn cầu. Hơi thở hỗn loạn đáng sợ. Tôi run rẩy muốn gọi điện báo cảnh sát. Đừng báo cảnh sát. Tin nhắn của Chí Tắc đến. Thấy tin nhắn này, tôi run lên một cái. Tạm thời từ bỏ ý định báo cảnh sát. Chí Tắc, em ở đâu? Anh rất sợ. Sao anh biết trong nhà em có người? Tôi gửi tin nhắn cho Chí Tắc. Chờ lâu mà không có hồi đáp. Nhưng may mắn, tôi tìm thấy số điện thoại của bảo vệ trong album ảnh điện thoại. Lúc trước tôi vô tình chụp lại số liên hệ của bảo vệ, dán bên cạnh phòng bảo vệ. Không ngờ lại dùng đến vào lúc này. Tôi lập tức gọi điện cho bảo vệ. Điện thoại reo 2 tiếng rồi được kết nối. Bảo vệ tên là Lý Thụy, khoảng 30 tuổi. Trông rất nghiêm túc. Anh ấy đã làm việc trong khu biệt thự này 1 năm rồi. Rất thân thiện với mọi người. Thái độ làm việc rất nghiêm túc. Lý Thụy nói anh ấy sẽ đến ngay. Anh ấy nhắc đi nhắc lại, bảo tôi đừng rời khỏi phòng tắm. Nhịp tim tôi bình tĩnh lại một chút. Ngồi trên bồn cầu, mắt vẫn dán chặt vào bên ngoài. Đột nhiên tôi cảm thấy toàn thân tê dại. Tôi nhớ lại trước đó, tôi đã để một cây diều trong ngăn tủ tối ở cửa chính, để phòng trường hợp nếu người vào biệt thự này cầm lấy cây diều, sẽ rất nguy hiểm. Tôi đã tính đến trường hợp đó. Tôi lấy hết can đảm, lặng lẽ mở cửa. Biệt thự rất yên tĩnh, không có một tiếng động. Tôi nhìn quanh căng thẳng, rồi cẩn thận mở ngăn tủ. Nhưng cây diều trong tủ đã biến mất. Đã bị người đó lấy đi rồi. Lòng tôi chìm xuống đáy vực. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng diều kéo trên mặt đất. Tôi quay đầu lại. Đằng sau tôi là một người đàn ông cao lớn, đeo mặt nạ, tay cầm diều phát ra ánh sáng lạnh lẽo.
Chạy đi, trong đầu tôi chỉ còn một ý nghĩ này. Tôi chạy ra ngoài với tốc độ nhanh nhất có thể. Đóng cửa lại, tôi nghe thấy tiếng rìu đập vào cửa chống trộm. Cảnh tượng phát ra âm thanh chói tai, tôi gào thét cứu giúp. Nhưng khoảng cách giữa các nhà rất xa. Giờ này đã là 11 giờ đêm. Nhiều người hàng xóm đã ra và đã ngủ rồi. Họ đều đã vào giấc. Những tiếng gào thét từ cửa chống trộm chuyển sang thời điểm nguy cấp nhất trong đời. Con người lúc này lại trở nên bình tĩnh. Tôi chạy về phía phòng bảo vệ. Đột nhiên đụng phải ai đó. Tôi hoảng hốt nhắm mắt lại. Nhìn lại thì thấy đó là bảo vệ Lý Thụy. Tôi như nắm được cọng cỏ cứu mạng. Run rẩy chỉ tay về phía sau. Nhưng không có gì cả. Lý Thụy nói, cô Sơn, cô không sao chứ? Cô không sao chứ? Tôi thở hổn hển. Mặt tôi tái nhợt nghiêm trọng. Nhưng điều khiến tôi sợ hãi nhất là tên sát nhân đã biến mất. Nỗi sợ hãi sống sót sau tai nạn vẫn khiến tôi rơi nước mắt. Anh ta có thể vẫn ở trong nhà tôi. Tôi nói với giọng run rẩy. Lý Thụy an ủi vỗ vai tôi. Cô Sơn, cô yên tâm, tôi mang theo súng điện. Tôi theo sau Lý Thụy và chúng tôi vào lại biệt thự của tôi. Khi vào bên trong, tôi phát hiện cửa chống trộm của nhà tôi có một vết nứt sâu. Đó là dấu vết do rìu đập vào. Lý Thụy mặt mày nghiêm trọng. Anh ấy rất thận trọng, đưa tôi đứng phía sau. Biệt thự rộng hơn 200 mét vuông. Lúc này tôi vô cùng hối hận. Tại sao lại một mình chuyển vào biệt thự rộng như vậy? Vì biệt thự quá lớn, nên việc kiểm tra mất khá nhiều thời gian. Chúng tôi đã mất 1 tiếng, cẩn thận kiểm tra tất cả các phòng. Nhưng không phát hiện có ai. Cô Sơn, nhà cô không có người nào khác. Nếu cô sống một mình trong biệt thự 200 mét vuông, giữa đêm có người xông vào, cô sẽ làm gì? Bảo vệ Lý Thụy và tôi đã kiểm tra kỹ lưỡng toàn bộ biệt thự. Nhưng không có ai khác. Không thể nào. Sát nhân làm sao có thể biến mất nhanh như vậy? Mặc dù tôi không tin vào sự thật này, nhưng thực sự tôi không phát hiện ra sát nhân. Lý Thụy nhận ra sự bất an của tôi. Anh ấy nói, cô Sơn, nếu cô không yên tâm, tôi có thể kiểm tra lại camera. Tôi cũng không dám ở lại biệt thự. Tôi nói, tôi sẽ đi cùng anh. Ngay khi sắp ra khỏi cửa, điện thoại của tôi lại rung lên. Tin nhắn của Chí Tắc. Đừng ra ngoài. Tôi chần chừ một chút. Lý Thụy nhìn tôi với vẻ nghi ngờ. Cô Sơn, sao thế? Tim tôi thắt lại. Tôi nói, vẫn là việc kiểm tra camera. Về phần tôi, nhớ tôi sẽ không ra ngoài. Tôi sẽ không ra ngoài. Lý Thụy gật đầu. Hình bóng anh ấy nhanh chóng biến mất ngoài cửa. Tôi thay đổi mật khẩu cửa chính, khóa chặt cửa, quay lại phòng ngủ. Tôi gọi điện cho Chí Tắc. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng điện thoại rung. Tiếng rung phát ra từ dưới giường. Một luồng lạnh toát từ chân tôi lên đầu. Mới rồi tôi và Lý Thụy đã kiểm tra mọi chỗ, nhưng có một nơi duy nhất chúng tôi đã bỏ sót. Đó là dưới giường. Khoảng cách dưới giường vừa đủ cho một người nằm. Tôi nắm chặt điện thoại, hít một hơi thật sâu, đột ngột nhìn xuống dưới giường. Nhìn một vòng, không có ai dưới giường, chỉ có điện thoại rung liên tục. Tôi lấy điện thoại dưới giường ra. Nếu điện thoại của Chí Tắc ở dưới giường, vậy thì người gửi tin nhắn cho tôi là ai? Tin nhắn cuối cùng được gửi cách đây 5 phút. Vào lúc đó, chính là lúc tôi chuẩn bị ra ngoài với Lý Thụy để kiểm tra camera. Có nghĩa là cho đến bây giờ, người đó vẫn còn đang ẩn nấp trong nhà tôi. Những tin nhắn tôi tưởng là từ bạn trai, thực ra đều là do sát nhân gửi. Và tôi đã tin tưởng và ở lại trong nhà. Nhận ra điều đó, tôi lao về phía tường phòng. Lúc này, trái tim tôi đập mạnh thình thịch. Hầu như cùng một lúc, một người bước ra từ phía sau rèm cửa sổ. Từ khóe mắt tôi thấy người đàn ông đeo mặt nạ.
Cây diều trong tay anh ta phản chiếu ánh sáng lạnh. Diều vút qua khuôn mặt tôi. Tôi thậm chí cảm nhận được cơn gió lạnh rít qua. Tôi chạy xuống tầng dưới với tốc độ nhanh nhất. Tiếng bước chân của người đeo mặt nạ không vội vã mà đều đều. Anh ta như một thợ săn chắc chắn thắng cuộc, đang săn lùng con chuột nhỏ như tôi. Người đeo mặt nạ đứng giữa phòng khách. Anh ta quay đầu qua lại, dường như đang tự hỏi tôi đã đi đâu. Tôi trốn trong bóng tối, nín thở, ấn nút trên điện thoại. Cùng với một tiếng nhạc, máy trợ lý trong phòng ngủ bật lên. Xin chào chủ nhân, có gì tôi có thể giúp bạn không? Người đeo mặt nạ ngẩng đầu lên, bị âm thanh từ trên lầu phân tâm. Vào khoảnh khắc này, tôi từ phía sau ghế sofa lao ra, vung tay mạnh mẽ tấn công vào bộ phận sinh dục của người đeo mặt nạ. Người đeo mặt nạ phát ra một tiếng kêu khô. Cây diều trong tay rơi xuống đất. Tôi cũng ngã mạnh xuống đất. Tôi thấy người đeo mặt nạ loạng choạng bước ra ngoài. Sau một lúc lâu, tôi mới thở hổn hển đứng dậy. Nhưng lúc này, nỗi sợ của tôi lớn hơn nỗi đau. Và ngay lúc đó, đèn trong biệt thự bất ngờ tắt hết. Xung quanh tôi chìm vào bóng tối. Chỉ còn lại tiếng thở dốc của tôi. Là cúp điện sao? Hay là bị ai đó tắt cầu dao? Tôi nắm chặt ngực mình, tự nhắc mình không được hét lên lúc này, không được sợ hãi. Trái tim tôi đập mạnh. Sắp nổ tung rồi. Gọi ngay cho Lý Thụy. Tôi lấy điện thoại từ trong túi ra. Khi vừa bấm gọi, một bàn tay lặng lẽ từ sau lưng vươn ra, vội vàng cướp lấy điện thoại của tôi. Nhưng tôi không nhìn thấy gì cả. Tôi như một con ruồi không đầu, hoảng loạn nhìn quanh trong bóng tối. Đột nhiên một tiếng chuông điện thoại vang lên sau lưng tôi. Ngay sau đó, điện thoại được nhấc lên. Giọng của Chí Tắc phát ra từ điện thoại. Điện thoại của tôi bị trộm rồi. Tôi đang dùng điện thoại công cộng. Tiếng thở gấp của tôi đáp lại. Cô sao rồi? Sao không nói gì? Chí Tắc hình như đã nhận ra điều gì đó không ổn. Gọi báo cảnh sát ngay. Gọi báo cảnh sát, nhanh lên. Tôi hét lên hết sức. Nhưng ngay lúc đó, cuộc gọi bị ngắt. Bị người trong bóng tối cắt đứt. Một luồng gió lạnh ập tới. Tôi dùng hết sức tránh sang một bên. Trong bóng tối, tôi không nhìn thấy gì. Tôi chỉ có thể cảm nhận và lao vào nhà vệ sinh. Bên ngoài hoàn toàn im lặng. Không có tiếng bước chân nào. Người đeo mặt nạ dường như không có ý định vào đây. Tôi không hiểu tại sao anh ta không vào. Rõ ràng nếu anh ta muốn vào, thì đó là một việc rất dễ dàng. Lúc này tôi rất sợ hãi. Cửa kính trong nhà vệ sinh không thể ngăn cản anh ta. Liệu anh ta có đang cảm thấy tội lỗi và muốn tha cho tôi? Suy nghĩ này ngay cả tôi cũng thấy thật buồn cười. Đột nhiên, một bóng người xuất hiện phía ngoài cửa kính mờ. Tại sao trong bóng tối tôi lại có thể nhìn rõ một bóng người như vậy? Là vì người đó mặc một bộ đồ đỏ tươi. Bộ đồ đỏ tươi đập vào mắt tôi. Màu đỏ tươi nổi bật đối lập với bóng tối xung quanh. Người đó đứng bên ngoài, không nhúc nhích. Mỗi lỗ chân lông trên người tôi đều cảm thấy tỏa ra một luồng lạnh buốt. Đó có phải là người đeo mặt nạ không? Tại sao anh ta lại đột nhiên mặc đồ đỏ? Chiếc áo này của ai? Rõ ràng không phải từ tủ quần áo của tôi. Tôi chưa bao giờ mặc những bộ đồ màu sắc sặc sỡ như vậy. Hắn ta đứng ngoài cửa, nhưng giống như một con rối, không hề nhúc nhích. Đột nhiên, âm thanh nhập mật khẩu vang lên từ cửa. Bạn đã mở khóa thành công. Là Chí Tắc sao? Tim tôi đột ngột nhảy lên tận cổ họng. Cô Sơn. Tôi nghe thấy giọng của Lý Thụy. Nhưng tôi không hề cảm thấy nhẹ nhõm chút nào. Tôi hít một hơi thật sâu và hét lên. Lý Thụy, tên sát nhân đang ở cửa nhà vệ sinh. Nếu bạn sống một mình trong một biệt thự ở ngoại ông. Và đột nhiên, vào giữa đêm, một người đeo mặt nạ xuất hiện. Bạn sẽ đối phó như thế nào?
Vào lúc tôi đang sợ hãi trốn và trong nhìn nhà chằm vệ chằm sinh vào bóng người ngoài cửa kính. Một lúc sau, tôi nghe thấy giọng Lý Thụy. Tôi hét lên với Lý Thụy, có người ở cửa nhà vệ sinh. Nhưng hắn ấy lại nói từ bên ngoài, cô Sơn. Cô nói về chiếc áo đỏ treo ngoài cửa kính phải không? Tôi hét lên với Lý Thụy, có người ở cửa nhà vệ sinh. Tuy nhiên, anh ta lại nói từ bên ngoài, cô Sơn, cô đang nói về chiếc áo đỏ treo ngoài cửa kính phải không? Là chiếc áo đỏ sao? Tôi sững sờ. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Cái bóng đỏ mà tôi thấy, chẳng lẽ chỉ là một chiếc áo thôi sao? Có phải là ánh sáng vừa bật lên? Tôi nửa tin nửa ngờ và bảo Lý Thụy vào. Chỉ thấy anh ấy cầm theo một chiếc áo khoác đỏ. Tôi chắc chắn là tôi chưa bao giờ thấy chiếc áo khoác đỏ này. Lý Thụy thấy tôi sợ hãi, liền an ủi tôi, cô Sơn, cầu giao điện vừa bị ngắt, tôi tới phòng khách. Tôi chăm chú nhìn Lý Thụy, chậm rãi hỏi, anh làm sao biết được mật khẩu nhà tôi? Lý Thụy đáp, cô Sơn, xin đừng hiểu nhầm. Là bạn trai của cô, ông Chí Tắc, đã gọi điện cho tôi. Anh ấy nói cô có thể gặp nguy hiểm và đã cung cấp mật khẩu cho tôi. Bạn trai cô đã đang trên đường đến đây. Vậy là Chí Tắc đã giúp đỡ tôi. Lúc này, tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn nhiều. Tôi nhìn kỹ chiếc áo khoác này. Chiếc áo khoác này có kích thước rất lớn. Chiếc áo trông có vẻ cũ kỹ. Đặc biệt là ở phần cổ áo, có những vết bẩn màu đỏ sẫm rất lớn. Nhìn vào, tôi cảm thấy sởn gai ốc. Dù tôi chắc chắn đó không phải là áo của tôi, nhưng tôi lại có cảm giác chiếc áo khoác này có một sự quen thuộc kỳ lạ. Dường như tôi đã thấy nó ở đâu đó, nhưng tôi không thể nhớ ra được. Tôi hít một hơi thật sâu và nói, chiếc áo này không phải của tôi. Lý Thụy, tôi đã kiểm tra video giám sát của cô, nhưng không thấy có ai đi ra hoặc vào. Tôi nắm lấy tay áo anh ta và hoảng hốt nói, người đó không hề rời đi. Anh ta đã ở trong phòng tôi từ trước. Tôi thấy anh ta đeo một chiếc mặt nạ rất đáng sợ. Còn lấy đi chiếc điện thoại của tôi. Lý Thụy vẫn tiếp tục trấn an tôi. Cô Sơn, đừng sợ. Tôi sẽ gọi lại cho điện thoại của cô ngay bây giờ. Anh ấy gọi đến điện thoại của tôi. Tiếng chuông quen thuộc từ ngoài biệt thự vang vào. Tôi mở cửa, thấy chiếc điện thoại của mình nằm yên tĩnh ở cửa biệt thự. Khi tôi nhặt điện thoại lên, tôi nhận được một tin nhắn. Tin nhắn viết rõ ràng, chắc cô còn nhớ năm ngoái cô đã làm gì phải không? Câu này khiến tôi ngây người tại chỗ. Tôi nhớ, năm ngoái tôi và bạn trai đã đi du lịch tự lái để thư giãn. Kết quả là chúng tôi đã gặp một vụ tai nạn. Khi tôi tỉnh lại, mọi thứ liên quan đến vụ tai nạn tôi đều không nhớ. Bạn trai tôi nói, lúc đó chúng tôi đã đâm phải một con nai rừng, vì vậy mới xảy ra tai nạn. Chiếc điện thoại này chắc chắn không phải tôi tự lấy ra và đặt ở đây. Cô Sơn, có lẽ cô nên thư giãn một chút. Anh ấy chắc chắn nghĩ tôi có vấn đề về thần kinh. Ngay cả tôi cũng bắt đầu nghi ngờ, liệu những gì tôi vừa trải qua có phải là ảo giác không? Nhưng tin nhắn tôi nhận được và chiếc điện thoại của bạn trai rơi dưới gầm giường rõ ràng đang nói với tôi, tất cả những điều này đều là thật. Tôi bất đắc dĩ nói, cảm ơn anh. Đây là công việc của tôi. Lý Thụy nói xong rồi rời khỏi biệt thự. Còn tôi thì hoang mang lo lắng. Chiếc áo khoác đỏ làm tôi vô cùng sợ hãi. Nó luôn khiến tôi cảm thấy bất an. Tôi gói chiếc áo khoác lại và ném ra ngoài cửa. Tối nay tôi không có ý định ở lại biệt thự nữa. Tôi thu dọn đồ vệ sinh cá nhân, chuẩn bị đi đến khách sạn gần đó để qua đêm. Nhưng khi tôi định cắm sạc điện thoại vào trong túi xách, bỗng nhiên tôi phát hiện dây sạc trong tay đã bị đứt. Và rõ ràng là bị ai đó cắt đứt. Nơi đứt gãy rất gọn gàng. Chắc chắn là dùng kéo hoặc công cụ sắc nhọn nào đó để cắt đứt. Tất cả những điều này không phải là ảo giác. Chắc chắn có ai đó đã lén lút vào biệt thự của tôi. Anh ta có thể đang ẩn nấp ở một góc nào đó trong nhà. Rất có thể. Tôi run rẩy. Nỗi sợ hãi không thể kiềm chế đang dâng lên. Anh ta đang ẩn náu ở đâu? Nơi có thể ẩn nấp. Lý Thụy và tôi đã tìm kiếm cùng nhau. Người đeo mặt nạ này đã làm cách nào để tránh được sự giám sát?
và thoát ra được tự do. Quan trọng hơn nữa, nếu anh ta muốn rước tôi, thì tôi đã chốt từ lâu rồi. Nếu anh ta muốn tiền, anh ta hoàn toàn có thể lấy những món đồ giá trị trong nhà. Nếu anh ta muốn hấp diêm, tôi đã gặp nguy hiểm từ lâu. Nhưng tôi là một người làm việc ở nhà cả ngày, và không có một vòng bạn bè rộng rãi, ngoài vài tác giả mà tôi gặp qua mạng. Hầu như không có ai khác. Tôi lại có tính cách hiền hòa và tính khí rất tốt. Có thể nói tôi là người rất dễ chịu. Tôi thật sự không thể nghĩ ra mình đã đắc tội với ai. Tôi mơ hồ cảm nhận rằng người đeo mặt nạ này rõ ràng đang săn mồi. Và tôi chính là con mồi mà anh ta đang trêu đùa. Tôi chưa bao giờ tưởng tượng rằng bạn trai sắp kết hôn của tôi lại muốn rước tôi. Đột nhiên, âm thanh nhập mật khẩu vang lên từ cửa. Và đúng là bạn trai tôi, Chí Tắc bước vào. Chí Tắc, thật may là anh đến rồi. Tôi xin nữa bị dọa chết rồi. Tôi mừng rỡ chạy lại gần. Khi tôi định ôm anh ấy lại nói một cách kỳ lạ rằng tôi bị ép buộc. Xin lỗi. Anan, anh yêu em. Thật lòng muốn cưới em. Nhưng anh còn muốn sống hơn. Nói xong, anh ta đột ngột lao về phía tôi, dùng sức bóp chặt cổ tôi. Tôi không thể tin được. Người mà tôi sắp kết hôn lại muốn rước tôi. Anh ta lại muốn rước tôi. Tầm nhìn của tôi dần mờ đi. Hơi thở càng lúc càng yếu đi. Đột nhiên một tiếng thở dài. Lý Thụy ngã xuống đất. Lý Thụy thở hổn hển, hơi thở nặng nề hỏi, cô Sơn, cô không sao chứ? Tôi không sao. Tôi không thể hiểu nổi. Rốt cuộc là tại sao lại làm như vậy với tôi? Rốt cuộc là tại sao lại làm như vậy với tôi? Cô Sơn, chúng ta hãy trói hắn lại rồi giao cho cảnh sát đi. Tôi không nói gì, chỉ gật đầu một cách yếu ớt. Tối nay đối với tôi, quả thật là một cơn ác mộng. Mau thả tôi ra, tôi sẽ chết mất. Lý Thụy muốn rước tôi. Anh đang nói gì vậy? Anh thực sự muốn rước tôi sao? Vậy tại sao anh lại cho Lý Thụy biết mật khẩu cửa chính, để anh ta đến bảo vệ tôi? Lúc này, toàn bộ cảnh vật bỗng nhiên chìm vào sự im lặng kỳ lạ. Chỉ thấy hắn hoảng hốt nói, tôi chưa bao giờ nói cho họ mật khẩu. Một bàn tay bất ngờ lại siết chặt cổ tôi. Tất cả chuyện này là do anh lên kế hoạch phải không? Người lấy điện thoại của tôi chính là anh. Đúng vậy, chính là tôi. Lý Thụy rút dao và giáng xuống, thực tế ngã xuống đất. Nhìn hắn mất hơi thở, tôi sợ hãi đến mức không thể thở nổi. Đừng lo, tôi sẽ không rước cô chính là kẻ mang mặt nạ. Có phải cảm thấy rất kỳ lạ không? Khi bố mẹ cô mua căn biệt thự này 1 năm trước, biết chủ sở hữu căn biệt thự này là ai không? Cô có thể không ngờ rằng chủ sở hữu thực sự của căn biệt thự là tôi, Lý Thụy. Tôi đã quan sát cô qua camera an ninh từ lâu. Tôi và cô không có thủ án gì. Cô tại sao lại làm thế này? Cô đã quên chuyện gì xảy ra vào năm ngoái sao? Lại là chuyện năm ngoái. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra năm ngoái? Tôi không nhớ gì cả. Tôi chẳng nhớ gì cả. Nếu cô đã quên, vậy để tôi giúp cô nhớ lại. Năm ngoái cô và bạn trai đi du lịch tự lái. Cô uống một chút rượu, nhưng các cô chẳng hề quan tâm. Xe cứ chạy càng lúc càng nhanh. Bỗng nhiên đâm phải một bà bầu. Bà bầu mặc áo khoác đỏ bị đâm ngã xuống lề đường. Bạn trai cô sợ ngồi tù vì tội lái xe say rượu, nên đã từ chối gọi xe cứu thương. Các cô có thể lái xe bỏ đi. Nhưng cô chắc chắn không ngờ, bà bầu đó đã kiên trì cho đến khi chồng cô ta đến. Sau khi nói với chồng mình về diện mạo của kẻ gây án thì bà ta mới qua đời. Còn cô đã cầu cứu, và thậm chí một bác sĩ tâm lý đã dùng thôi miên giúp cô quên đi chuyện này. Tôi chính là chồng của bà bầu đó. Giờ tôi đã hiểu rồi. Chính bà bầu đó đã mặc chiếc áo khoác đỏ này. Sau khi vợ tôi qua đời, tôi đã nhanh chóng tìm ra các cô. Tôi đã kết nối ống thông gió của biệt thự với phòng bảo vệ. Tôi đã bán biệt thự cho cô. Câu chuyện của tôi đã kết thúc. Giờ tôi cũng nên rời đi. Cô Sơn, tôi muốn cô sống suốt đời trong sự tội lỗi và đau khổ. Sau đêm đó, Lý Thụy đã ra đầu thú. Một ngày không lâu sau,
Tôi đến thăm Lý Thụy tại trại giam. Lý Thụy, tôi muốn kể cho anh một câu chuyện. Năm ngoái, viết lách của tôi gặp phải sự chỉ trích. Tôi chẳng biết bắt đầu từ đâu. Vì vậy, tôi đã quyết định đi du lịch tự lái để giải tỏa. Không may, chúng tôi đã đâm phải một bà bầu trên đường. Lúc đó, bà ấy vẫn chưa chết, trong mắt bà là một tia hy vọng và ánh sáng. Bà ấy cầu xin tôi cứu cả bà và đứa trẻ trong bụng. Bạn trai tôi muốn gọi xe cứu thương, nhưng tôi đã ngăn anh ấy lại. Nhìn bà bầu đó vật lộn trong tuyệt vọng, tôi lại cảm thấy vô cùng phấn khích. Cảm hứng viết lách của tôi bỗng chốc quay lại. Ngày tôi chuyển đến biệt thự này, tôi đã phát hiện ra thân phận của cô. Cô nghĩ rằng đã giấu kín rất tốt, nhưng tôi đã điều tra rõ ràng. Tôi chắc chắn cô đến để trả thù tôi. Nói thật, tôi cảm thấy rất phấn khích. Còn gì có thể thú vị hơn một câu chuyện như thế này? Vật liệu tuyệt vời cho một câu chuyện. Cô rất kiên nhẫn đã rình rập 1 năm. Nhưng cô không biết rằng tôi muốn cùng cô đóng một vở kịch hoàn hảo. Sau khi Lý Thụy nghe xong, biểu cảm của anh ấy mèo mó, trông thật kỳ lạ. 1 tháng sau, tiểu thuyết của tôi đã được phát hành. Nhật ký 52 ngày.